Mất mát trong trường hợp không ai biết. Là ông chủ của công ty, đã biết tin tức trước. Vì vậy, tôi vội vàng đặt hàng các loại thiết bị phòng thủ để trang bị cho ngôi nhà của bạn. Cứ coi như tôi nghĩ thời gian là đủ. Khi không vội vàng tích trữ vật tư, bạn thân ở viện nghiên cứu lại gửi tin nhắn. Cô ấy thực sự nói với tôi rằng sự bùng phát mất mát là sớm. Loại chuyện bất ngờ này khiến trái tim tôi run rẩy. Ngày hôm sau, tôi liền gọi sư phụ cài đặt, đến nhà tôi tiếp tục tăng cường bảo vệ. Tôi còn ra ngoài thuê một chiếc xe tải nông dân, dán chắc chắn biểu ngữ đặt hàng ngày hôm qua bên ngoài xe, và lái xe đến siêu thị thành phố kho hàng. Liên hệ trực tiếp với quản lý siêu thị để giúp dự trữ hàng. Gần đây có rất nhiều công ty quyên góp vật tư. Tôi không chơi hoang dã. Không chỉ vậy, quản lý siêu thị rất có kinh nghiệm trong việc quyên góp. Trực tiếp sắp xếp nhân viên chuyển đồ lên xe. Mỗi hương vị mì ăn liền 100 hộp. Một hộp 24 túi. Sản phẩm tự làm nóng như nồi lẩu nhỏ tự làm nóng, gạo tự làm nóng 300 hộp. Một hộp 10 hộp sữa 100 hộp. Một hộp 12 hộp. 200 hộp các loại trái cây đóng hộp. Cá đóng hộp, thịt đóng hộp 200 hộp. Tất cả thực phẩm cần ngày mới nhất. Kem đánh răng 300 cái. Bàn chải đánh răng 300 cái. Khăn tắm mỗi cái 500 cái. Dầu gội đầu, sữa tắm 1 lít đóng gói 50 thùng. Tôi thấy không gian bên trong xe gần như rồi. Trả tiền thì lấy xe đi. Đặt hàng 5 hệ thống năng lượng mặt trời hàng đầu được đặt trên mái nhà. 3 tủ đông thương mại được đặt trong cùng một phòng. Kết nối với năng lượng mặt trời. Sau khi làm việc này đã là buổi tối rồi. Ngực trước đói của tôi dán vào lưng. Đặt hàng mang đi ăn một bữa lớn. Nhìn xem, gần như toàn bộ tòa nhà đã biến mất. Tôi mới bắt đầu đặt trong nhà để xe dưới lòng đất. Vật tư trong xe từ từ chuyển lên lầu. Mệt quá. Tôi không nghĩ tôi có thể đợi cho đến khi thây ma bùng nổ, tự mình xác chết trong lúc chuyển hàng. Vừa mới chuyển đi một nửa, kế hoạch ngày mai tiếp tục. Cứ như vậy, tôi đã chuyển những vật tư này trong 2 ngày. Ngày 28 tháng 5 Châu Giản mới về nước. Trễ hơn dự kiến 1 ngày. Nguyên nhân của dịch bệnh, Châu Giản về nước cần cách ly. Nhưng anh ấy gọi và nói với tôi, chuẩn bị vật tư càng sớm càng tốt, không đủ thời gian. Mất tốc độ bùng phát nhanh hơn nhiều so với dự kiến. Chỉ còn 1 tuần. Anh ấy cũng đã liên lạc với cả hai cha mẹ, giải thích rõ ràng nguyên nhân. Tôi đã bị sốc. Còn Châu Giản thì sao? Hắn vẫn đang cách ly. Châu Giản gửi tin nhắn nói không cần quan tâm đến tôi có cách để tìm cô. Phải nói, vẫn là người cũ. 4 người ra đến, đã phát hiện ra chỗ không hợp lý của vật tư của tôi. Tất cả đều ăn chay, không có nước, không có thực phẩm lâu dài như hạt giống. Vì vậy, chúng tôi mua nhiều hơn. Bởi vì thời gian không còn nhiều, lái 2 chiếc xe. Một chiếc SUV, một chiếc xe tải tôi thuê. Tôi cũng không quan tâm có đánh mắt hay không. Thời gian quá chặt chẽ. Chuẩn bị đi. Trước tiên đi mua bổ sung dinh dưỡng và các loại rau và hạt giống rau. Máy lọc nước mưa thùng lớn để lưu trữ nước. Hơn 19 lít nước 1.000 thùng. Ngoài ra còn mua thêm 1.000 hộp nước khoáng. Gạo chân không 100 túi. Thịt bò và thịt cừu. Thịt heo gà mỗi loại 50 kg. Đổ đầy tất cả tủ đông lớn tôi đã mua. Thịt xông khói, xúc xích và các hương vị xông khói khác 100 kg. Ngày mùng 2 tháng 6 chúng ta có thể sẽ đóng cửa. Hàng dự trữ xong rồi. Tất cả vật tư cũng được phân loại. Đánh dấu bằng bút đánh dấu. Theo loại và thời hạn sử dụng đều rơi vào cùng nhau, đúng rồi. Hệ thống lưu trữ nước cũng đã được lắp đặt. Chúng tôi đã đổ đầy tất cả các thùng chứa nước. 6 người tạm thời dùng 1 tháng là không có vấn đề gì. Nước sinh hoạt còn lại chỉ có thể dựa vào nước đóng chai hoặc là trời mưa. Bây giờ vấn đề lớn nhất là Châu Giản vẫn đang được cách ly và sẽ không quay lại trong một thời gian. Cửa thoát hiểm đã bị khóa bằng dây xích sắt rất thô rồi. Chúng tôi không chỉ khóa cửa phòng cháy từ tầng 32 đến tầng 33. Bắt đầu từ tầng 28, cửa phòng cháy đã bị khóa. Trên mái nhà, cha mẹ đã trồng loại rau này rồi. Chủ yếu là trồng khoai tây, bắp cải Trung Quốc. Các loại rau sống sót như cà chua. Đang suy nghĩ làm thế nào thì Châu Giản. Anh ấy đã gửi tin nhắn cho tôi, bảo tôi đón cô ấy lúc 8 giờ tối ngày mùng 1 tháng 6. Trái tim treo của tôi đã rơi xuống. Nếu anh ta bảo tôi đi đón anh ta, vậy thì tôi chắc chắn sẽ đón được anh ta. Ngày mùng 1 tháng 6, 8 giờ tối, tôi nhận được Châu Giản rồi. Hai chúng tôi không ở lại.
lập tức lái xe về công ty. Điều đầu tiên khi trở lại công ty, thông báo cho Chu phụ trên mái nhà cắt nguồn điện của tất cả các thang máy ngay lập tức. Ngay lúc này, xác sống hoàn toàn bùng nổ. Trưa ngày mùng 2 tháng 6, tìm kiếm trên blog. Đầu tiên là một video về thây ma cắn người. Mặc dù tôi biết tự nổ tung trong trường hợp này là đúng, nhưng bên trong tôi vẫn còn một chút tội lỗi. Châu Giả nhìn tôi sửng sốt nói, chúng ta không thể cứu được nhiều người như vậy. Nếu tin tức nói trước cho người khác, chúng tôi không chỉ không thể tích trữ những thứ này, có thể bị bắt vì tung tin đồn. Đang nói chuyện, cha tôi đột nhiên gọi chúng tôi. Coi chừng, coi chừng. Tôi đi đến cửa sổ, nhìn xuống dưới nhà có một người đang đi trên đường. Nhưng tư thế rất lạ, giống như các khớp không di chuyển. Nhưng nhìn thấy sinh vật sống lại hành động rất nhanh. Một con chó đi lạc đi ngang qua đều bị bắt và cắn. Lúc này trên điện thoại của tôi nhận được thông báo. Các công dân xin đừng ra ngoài. Sinh vật không xác định sẽ tấn công con người. Tôi nhìn lên Châu Giản. Cả hai chúng tôi đều nặng nề. Vẫn là zombie bùng nổ. Có rất ít người, nhưng chúng tôi vẫn thấy rất nhiều. Hình ảnh đẫm máu. Một đôi tình nhân lái xe đến đây. Có thể là xe hết xăng. Quan sát sự an toàn xung quanh. Sau khi xuống xe chạy về phía cửa hàng tiện lợi bên đường. Có thể là tiếng bước chân quá lớn, dẫn đến những thây ma trong những con hẻm tối. Lúc này chàng trai lôi cô gái chạy như điên. Nhưng không biết cơ chế của thây ma là gì, có thể chạy nhanh như vậy. Sau khi thây ma bùng phát hoàn toàn, đầu tiên là mất điện, sau đó lần lượt ngừng nước. Nhưng hệ thống thoát nước mãn tính vẫn tốt, có thể sử dụng bình thường. Cứ như vậy, chúng tôi sống sót thêm 2 tuần nữa. Mất đi sự gia tăng có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Tối nay khi Châu Giản và tôi làm nhiệm vụ, đột nhiên thấy 2 chiếc xe địa hình đã được sửa đổi ở tầng dưới. Xung quanh thân xe được bảo vệ rất nghiêm ngặt bằng nhiều loại vật liệu khác nhau. Bởi vì tiếng lái xe không nhỏ, nhanh chóng di chuyển về phía xe. Nhưng người trong xe hoàn toàn không sợ hãi. Dừng lại, mở cửa, cầm rìu lên và đừng nhúc nhích. Lúc này tôi nhìn qua kính viễn vọng. Có một người chỉ vào cửa sổ chỗ chúng tôi. Tôi cũng thấy rõ là hôm đó khi tôi tự vận chuyển đồ tiếp tế, gặp nhân viên của công ty khác. Nghĩ đến đây, tôi và Châu Giản lập tức đánh thức cha mẹ. Dù sao trong trường hợp này, chúng tôi không thể phân biệt được người tốt người xấu. Chúng tôi có một vũ khí, nhưng vẫn lo lắng. Dù sao đối phương đều là một thanh niên. Chúng tôi thuộc về là già yếu phụ nữ như dị lại, chênh lệch sức chiến đấu. Đây là tầng 33. Phải mất rất nhiều công sức để đi bộ. Tôi ngồi trước máy tính xem camera giám sát. Sớm thôi, có tiếng cửa hầm ở tầng 33. Tôi nhìn chằm chằm vào camera an ninh trước đó, xem họ phiên dịch cửa lũ. Tôi đã sơ suất. Tôi tưởng chỉ cần khóa cửa là được, nhưng họ lại ném lên cửa. Họ từng người một chui vào. Tôi càng nhìn càng sợ. Nhưng suy nghĩ thứ hai, cánh cửa này của tôi vẫn chống nổ, hiệu suất hẳn là tốt. Trái tim lại đặt xuống một chút. Một lát sau, họ gõ cửa trước. Bởi nhân viên thấy tôi chuyển hàng. Lên đây đàm phán. Cho tôi chút gì ăn đi. Cô xem cô đã chuẩn bị rất nhiều, chắc chắn không thiếu thức ăn. Cử với. Tôi cầm rìu và trốn sau cánh cửa. Cẩn thận. Làm ơn, tôi đã không ăn trong 3 ngày rồi. Châu Giản hừ. Nếu 3 ngày không ăn gì, làm sao có thể mở cửa phòng cháy được? Người đó tức giận vì xấu hổ. Tôi chỉ muốn chút gì đó để ăn. Vì cô không cho, vậy thì tôi chỉ có thể thô bạo thôi. Trong lòng chúng tôi đều biết, hắn không thể đến đây chỉ vì một ít thức ăn. Có lẽ muốn trực tiếp chiếm bên ngoài cửa đây. Họ bắt đầu đập cửa. Cửa này chống nổ thật. Họ đập vỡ nửa ngày mà không bị hư hỏng. Nhưng chúng ta cần tìm cách đưa họ ra khỏi đây. Nó cũng nguy hiểm nếu họ ở đây. Nghĩ về, mẹ tôi đột nhiên nói. Tôi nhìn sắc trời có vẻ không đúng. Kể từ khi thây ma bùng phát, sương mù trong không khí đã tan hết rồi. Nhưng bây giờ trời rất nhiều mây, cảm thấy sắp mưa to. Tôi rất vui. Không biết có phải do thây ma bùng phát không? Nhiệt độ không ổn định,
Tôi mong chờ cơn mưa tiếp theo. Nhiệt độ giảm mạnh, đóng băng mấy người ngoài cửa đi là được rồi. Trong lòng vừa nói qua mặt như vậy, rồi trời bắt đầu mưa. Mặc dù trước đây có mấy trận mưa, khi trời mưa, nhiệt độ giảm xuống rất nhiều. Nhưng lần này thì khác. Mưa vừa xuống thì nhiệt độ giảm mạnh. Mấy người dưới lầu lái xe đi rồi. Tôi nghĩ họ ra ngoài tìm quần áo ấm. Tôi lập tức thông báo cho mọi người. Cha tôi đi tới. Tiểu Tân, cha thấy căn phòng đó có 11 măng và gạch. Hãy ra ngoài và xây một bức tường phía sau cánh cửa phòng cháy. Nói xong thì bắt đầu chuẩn bị đồ. Tường xây, làm sao có thể làm khó được ông chủ công ty xây dựng này. Chúng tôi mặc quần áo dày, chuyển gạch đến cửa an ninh tầng 33. Xi măng bắt đầu xây tường trong một hơi thở. Đá còn có 2 tầng nữa. Cẩn thận, đó là khi họ đến. Châu Giản cho tôi biết họ đã trở lại. Mưa vẫn còn rơi, khung cảnh lạnh lẽo. Nhưng tôi không thấy chiếc xe quen thuộc nào nữa. Mấy người kia quả nhiên đi gần đó tìm chút đồ vật. Chuẩn bị tiếp tục đập cửa của chúng tôi. Theo như trước đây, chúng tôi tự quan sát. Bên ngoài vẫn đang mưa to. Mẹ tôi nói ngoài này nhiệt độ âm 20 độ. Có vẻ như những người đó không đập cửa không bỏ cuộc. Họ đến tầng 33. Nhìn thấy họ ngạc nhiên. Tôi không nhịn được cười. Trông họ không dám tin. Dùng diều chặt tường. Phát hiện của thật không cắt được. Họ tức giận. Nhìn người cắt cửa tức giận nói chuyện phiếm đi rồi. Quay lại xe của họ. Nhiệt độ thấp quá. Trong xe vẫn ấm hơn. Nhưng tôi không nghĩ chúng sẽ tồn tại được vài ngày. Dù sao xăng cũng có hạn. Ngay cả khi họ có dự trữ, họ sẽ không tồn tại được 1 tuần. Châu Giản và tôi quấn chăn dày vào ban đêm. Đứng bên cửa sổ nhìn xe của mấy người đó. Tin thấy họ lại xuống với diều. Lén lút lên lầu. Biết họ sẽ không bỏ cuộc. Không ngờ họ lại ngu ngốc như vậy. Đập tường vào ban đêm. Buổi tối yên tĩnh như vậy rất dễ dẫn đến thây ma. Và nhiệt độ rất thấp. Khi bị bệnh, với nguồn cung cấp của họ, họ có thể dễ dàng chết. Quả nhiên, họ lại bắt đầu đập tường. Nói chính xác là móc. Nhưng chúng tôi đã xây 2 bức tường. Họ vẫn đang đập vào cửa an ninh. Tôi yên tâm họ nhất định sẽ bỏ cuộc. Chắc chắn rồi, đập tường vào ban đêm rất lớn. Quả nhiên nhìn thấy cùng thây ma vào trong tòa nhà. Tôi và Châu Giản xem camera giám sát. Mấy người đó hỏi tôi, đập vào tường. Không để ý thấy thây ma xuất hiện. Có một người phát hiện thây ma. Họ lại bắt đầu chiến đấu với xác sống. Nhưng họ đã đập tường rất lâu rồi. Không thể đối phó với nhiều thây ma như vậy. Xác sống lại rơi xuống rất lâu. Mấy người đó rất sạch sẽ. Không thể đối đầu với xác sống. Tôi và Châu Giản liếc mắt nhìn nhau. Cười lên, ha ha. Mặc dù hai chúng tôi đã cười, nhưng trong lòng luôn có chút buồn bã. Chúng ta đều là con người. Không ngờ trong tình huống này thật sự phải cùng loại giết nhau. Mặc dù họ hoàn toàn tự gây ra. Vì trời mưa đột ngột, do chồng bị đông lạnh chết rất nhiều. Chúng ta đi ăn rau đông lạnh trước đã. Mỗi lần lên sân thượng lấy đồ ăn, tôi cảm thấy mùi thối rữa trong không khí nặng hơn. Cứ như vậy, 1 tháng nữa trôi qua, chúng tôi trồng một ít rau trong nhà. Bởi vì nhiệt độ vẫn chưa ấm lên, các món tươi chúng tôi dự trữ để ăn gần hết rồi. 2 tháng sau, tôi tìm thấy cuộc gọi. Nước đến rồi. Tôi mở điện thoại ra. Có lưới không? Có vẻ như tình hình bên ngoài vẫn đang được cải thiện. Nhìn thấy thông báo của chính phủ, công dân. Quân đội đang giết thây ma. Nếu bạn đang ở một nơi an toàn, đừng ra ngoài. Tiếp tục chờ đợi. Hay lắm. Đây là tin tốt nhất tôi nhận được kể từ ngày tận thế. Quân đội nhanh lắm. Trong tuần nhận được tin nhắn. Chúng tôi đã thấy nhiều đợt sóng. Xe qua lại quét thây ma. Bây giờ dưới lầu không còn thấy thây ma nữa. Chúng tôi vẫn quyết định ở nhà không ra ngoài. Dù sao vật tư cũng rất phong phú, không cần phải ra ngoài và lấy đồ cùng với mọi người. Hơn nữa chúng ta phá 2 bức tường này cũng không dễ dàng. Từ từ. Chúng tôi đã phá 2 bức tường này trong 1 tuần. Trong thời gian này nhìn thấy tầng dưới có rất nhiều nhân viên liên quan, đang dọn dẹp thây ma, chân tay hay gì đó. Ngoài ra còn có rất nhiều máy bay không người lái đang phát sóng tuần hoàn.
Sắp xếp xong mọi người có thể ra ngoài theo thứ tự. Sau gần 1 năm bùng phát dịch zombie, thảm họa như biến đổi khí hậu, cuối cùng trở lại cuộc sống bình thường. Mặc dù chúng tôi may mắn sống sót, nhưng không biết bao nhiêu gia đình tàn vỡ, bao nhiêu ngành công nghiệp bị phá hủy. Sẽ mất nhiều thời gian để xây dựng lại sau thảm họa. Nhìn ánh nắng bên ngoài,